Chào các bạn, trở lại với kênh Minh TV của mình. Hôm nay, Minh TV mời các bạn tiếp tục hành trình khám phá miền Tây sông nước Nam Bộ. Trong video hôm nay, mình mời các bạn đến với vùng nông thôn của xã Ninh Quới của tỉnh Cà Mau, ven theo dòng kênh Sáng Phụng Hiệp, đi dọc theo tuyến kênh trên tuyến lộ nông thôn để xem những hình ảnh của vùng đất nông thôn của xã Ninh Quới hiện nay như thế nào nhé. Đi hết địa bàn của phường Mỹ Quới, thành phố Cần Thơ trên tuyến lộ nông thôn ven kênh Sáng Phụng Hiệp thì đến địa bàn của xã Ninh Quới, tỉnh Cà Mau hiện nay. Trước đây, địa bàn này thuộc xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Sau ngày sáp nhập tỉnh 1 tháng 7 năm 2025, xã Ninh Quới được hình thành trên cơ sở hợp nhất xã Ninh Quới A và xã Ninh Quới. Hiện nay, địa bàn này thuộc xã Ninh Quới, tỉnh Cà Mau. Trước đây, huyện Hồng Dân của tỉnh Bạc Liêu cũ có 9 đơn vị hành chính cấp xã, gồm 1 thị trấn Ngang Dừa là huyện lỵ và 8 xã là Lộc Ninh, Ninh Hòa, Vĩnh Lộc A, Ninh Thành Lợi A, Ninh Quới và Ninh Quới A. Sau ngày sáp nhập tỉnh 1 tháng 7 2025, còn lại 4 xã là xã Hồng Dân được hợp nhất thị trấn Ngang Dừa, xã Lộc Ninh và xã Ninh Hòa. Xã Vĩnh Lộc được hợp nhất xã Vĩnh Lộc và xã Vĩnh Lộc A. Xã Ninh Thành Lợi được hợp nhất xã Ninh Thành Lợi và xã Ninh Thành Lợi A. Và xã Ninh Quới được hợp nhất xã Ninh Quới và xã Ninh Quới A. Xã Ninh Quới mới được hình thành từ toàn bộ diện tích và dân số của xã Ninh Quới A và xã Ninh Quới, với tổng diện tích 73,12 km², dân số là 32.661 người, mật độ dân số đạt 446 người trên 1 km². Việc sáp nhập nhằm tinh gọn bộ máy hành chính, giảm chi phí quản lý và nâng cao hiệu quả cung cấp dịch vụ công. Điều này giúp xã Ninh Quới tận dụng tốt hơn các nguồn lực để phát triển kinh tế, đặc biệt trong các lĩnh vực nuôi trồng thủy sản và du lịch sinh thái. Nông thôn của xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cũ, nay là xã Ninh Quới của tỉnh Cà Mau, ven theo kênh Sáng Phụng Hiệp. Dọc trên tuyến đường, nhà cửa người dân sinh sống đông đúc, hình ảnh quen thuộc của làng quê Nam Bộ. Những ngôi nhà nép mình sau hàng dừa, những vườn cây trái, cùng nhịp sống nông thôn yên bình mộc mạc, tạo nên khung cảnh thật nên thơ. Xã Ninh Quới ngày nay thuộc tỉnh Cà Mau, nhưng vùng đất này trước kia
vốn gắn liền và có mối quan hệ mật thiết với vùng cực Nam của Cà Mau trong quá trình khai phá. Từ thế kỷ 19, lưu dân từ miền Trung, miền Đông Nam Bộ theo đường sông, đường biển xuôi về phương Nam lập nghiệp. Vùng đất Ninh Quới được khai khẩn dần dần. Ban đầu đây là vùng đất hoang hóa, nhiều rừng tràm, lung bào và kênh rạch chằng chịt. Cư dân chủ yếu khai thác bằng nghề khẩn hoang, ruộng nước, đánh bắt thủy sản và đào kinh mở đất. Kinh Sáng Phụng Hiệp đã tạo dấu mốc quan trọng, biến Ninh Quới từ một vùng đất hoang vu trở thành nơi thuận lợi cho giao thương, định cư. Nhờ con kênh Sáng Phụng Hiệp, việc vận chuyển lúa gạo, nông sản và hàng hóa từ Cà Mau, Sóc Trăng, Bạc Liêu về trung tâm Phụng Hiệp rồi đi khắp Nam Kỳ trở nên dễ dàng. Qua nhiều thế hệ, cư dân Ninh Quới đã biến vùng đất hoang sơ thành những cánh đồng lúa xanh bạt ngàn, những vườn cây trái trù phú, vừa giữ được nét đặc trưng của miền Tây sông nước, vừa góp phần làm nên lịch sử khai hoang mở cõi phương Nam. Đến nay, xã Ninh Quới không chỉ mang trong mình câu chuyện khai khẩn đất đai, mà còn là biểu tượng cho sự cần cù, bền bỉ của con người miền sông nước Cà Mau. Nông thôn của xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cũ, nay là xã Ninh Quới của tỉnh Cà Mau, ven theo kênh Sáng Phụng Hiệp. Đây là trường tiểu học Vĩnh Phú, điểm ấp Ninh Thuận của xã Ninh Quới, tỉnh Cà Mau. Xã Ninh Quới, tỉnh Cà Mau hiện nay không chỉ dừng lại ở việc hợp nhất, mà còn kéo theo những cải tiến đáng kể về cơ sở hạ tầng. Các dự án phát triển đường giao thông, trường học, bệnh viện và các công trình công cộng khác đã được triển khai để đáp ứng nhu cầu của người dân. Sau sáp nhập, xã Ninh Quới đã được đầu tư xây dựng và cải tạo nhiều tuyến đường liên xã, giúp kết nối dễ dàng hơn với các khu vực lân cận của tỉnh Cà Mau mới. Các tuyến đường chính được mở rộng, tạo điều kiện thuận lợi cho việc vận chuyển hàng hóa, đặc biệt là các sản phẩm thủy sản, thế mạnh kinh tế của khu vực.
Các công trình thủy lợi được đầu tư để hỗ trợ sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là nuôi tôm, ngành kinh tế chủ lực của xã. Ngoài ra, hệ thống điện lưới cũng được mở rộng, đảm bảo cung cấp điện ổn định cho các khu dân cư và khu vực sản xuất. Một số dự án công viên nhỏ đã được triển khai, tạo không gian sinh hoạt cộng đồng và nâng cao chất lượng môi trường sống. Những khu vực này không chỉ phục vụ giải trí mà còn góp phần quảng bá du lịch sinh thái tại xã Ninh Quới. Nông thôn của xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cũ, nay là xã Ninh Quới của tỉnh Cà Mau, ven theo kênh Sáng Phụng Hiệp.
Kinh Sáng Phụng Hiệp ven theo tuyến đường. Việc sáp nhập xã Ninh Quới đã mang lại nhiều cơ hội phát triển, nhưng cũng đi kèm với những thách thức mà người dân cần đối mặt. Những thay đổi trong cơ cấu hành chính, cơ sở hạ tầng và dịch vụ công đã tạo ra một môi trường sống mới, đồng thời đòi hỏi sự thích nghi từ cộng đồng. Với diện tích lớn hơn và dân số tăng, xã Ninh Quới có tiềm năng thu hút các dự án đầu tư vào nông nghiệp, công nghiệp và du lịch. Các khu vực quy hoạch mới như khu thương mại và các khu du lịch sinh thái hứa hẹn mang lại nhiều cơ hội việc làm và tăng trưởng kinh tế cho người dân. Phía trước là cây cầu cống Âu Thuyền của xã Ninh Quới, cống ngăn mặn trên tuyến Kinh Sáng Phụng Hiệp. Còn khoảng 1 km nữa là đến chợ Vĩnh Phú, xã Ninh Quới. Nông thôn của xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cũ, nay là xã Ninh Quới của tỉnh Cà Mau, ven theo Kinh Sáng Phụng Hiệp.
Đây là ngôi trường tiểu học Vĩnh Phú, ấp Ninh Lợi, xã Ninh Quới của tỉnh Cà Mau hiện nay. Kế bên là ngôi tịnh độ cư sĩ Hưng Thiên Tự. Đây là ngã tư Vĩnh Phú, đoạn Kinh Sáng Phụng Hiệp và Kinh Sáng Ngang Dừa Cầu Sạch giao nhau, đoạn chợ Vĩnh Phú của xã Ninh Quới. Đi thẳng theo hướng bên đó về Ngang Dừa. Nhánh bên trái của mình về Cầu Sạch trên quốc lộ 1A. Qua cầu là đến chợ Vĩnh Phú của xã Ninh Quới, tỉnh Cà Mau hiện nay. Trước kia đây là xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân của tỉnh Bạc Liêu cũ. Chợ Vĩnh Phú nằm ven dòng Kinh Sáng Phụng Hiệp. Chợ là điểm mua bán nhộn nhịp của người dân trong vùng. Nhờ vị trí thuận lợi, vừa gần bờ kinh, vừa nối liền với các tuyến đường nông thôn, chợ Vĩnh Phú trở thành nơi giao thương quan trọng, phục vụ đời sống hàng ngày của người dân nơi đây. Đến đây là hết ngôi chợ Vĩnh Phú của xã Ninh Quới. Và đến đây cũng hết địa bàn của xã Ninh Quới trên tuyến lộ nông thôn ven Kinh Sáng Phụng Hiệp. Và đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào
và hẹn gặp lại các bạn. Thank you.